tình nào cho em hiền hòa yêu đời. Ngại ngùng cơn mưa ướt trên cành lá, xin yêu dâng sương ta nồng nàn hương xa. Lời nào cho em gió bay lên khơi, tình nào cho em hiền hòa yêu đời. Ngại ngùng cơn mưa ướt trên cành lá, dịu dàng sương ta nồng nàn hương xa. Màn đêm còn dâng lối sương rơi nhòa, mùa đông nghe mưa xa cõi bơ vơ. Người lang thang ngõ vắng cây hơn thua trái nắng, đắm luyện hạnh phúc nào mênh mang. Trường lớn còn sang bóng mây vô thường, buồn vui như trong giấc mơ đêm trưa. Tình yêu thương vắng bóng, người quên đi lẽ sống. Con tim như gió đông xa vời, rồi người đã đến như bình minh. Hào quang chiếu sáng trên ánh biếc, người là một ánh sao trên trời xa, người là một trái tim rất mong chờ. Thì ngày hôm nay đến với chương trình, anh sẽ gửi tặng cho chúng ta thêm một bài hát nữa, đó là ca khúc Ngôi sao trong đêm. Và Mặt trời ngày soi lên nắng thấm sương tan, chim hoa ca xin đợi chờ ngày nắng chung nhau đứng ngắm mây bay lưng trời xa. Trong cuộc đời ai không có lúc đi qua những đam mê, nhưng đẹp người là lòng ta luôn biết đứng lên đi quay trở về.
say cuộc sống, rồi lại những ấm áp rằng đôi nên ta yêu quý nhau người ơi, bỏ lại sau lưng đêm đã vơi, ơi cuộc đời xin hãy chờ tôi. Xin một lần được ngồi bên nhau sám hối ăn năn tâm nở hoa, xin tặng người nụ cười yêu thương ánh mắt hân hoan như bài ca, xin người vì còn tương lai phía trước thanh thang đang đợi chờ, còn đôi tay ta đem những ước mơ bay lên cao cho mọi người. Đây là những bông hoa đẹp nhất lòng yêu cảm nhận được từ trái tim của tất cả. Mặt trời đêm nay vẫn biết đứng lên đi quay trở về. Ngày mai hoa xuân ngát hương bước chân ta trên muôn nẻo đường, ngập tràn trong con tim mến thương là niềm tin chung say cuộc sống, rồi lại những ấm áp rằng đôi nên ta yêu nhau người ơi, bỏ lại sau lưng đêm đã vơi, ơi cuộc đời xin hãy chờ tôi. Xin một lần được ngồi bên nhau sám hối ăn năn tâm nở hoa, xin tặng người cười yêu thương ánh mắt hân hoan như bài ca, còn tương lai phía trước thanh thang đang đợi chờ, còn đôi tay ta đem những ước mơ bay lên cao cho mọi người. Đây là những bông hoa đẹp nhất lòng yêu cảm nhận được từ trái tim của tất cả.
là người ai không có đi qua những lần là lòng ta buông những đứng lên đi quay trở về.
Mới làm là phải đau lòng phải ay sa makipagpalit nyo na ako eh. Boss, baka ka dyan siya nataragat sa kanya. Beans! Kamusta ka na po ni Beans? Pero 5 o'clock ka. Late na ako nakauwi. Maulan eh. Hindi ko nga alam na umuulan eh. Ano, shut up, squad. Ano, shit? Ang batang naglaban para sa... Thank you so much. Wala siya skin. Tỉnh à. Mới đi đám cưới về sao? Cưới à? Dalawang maalala. I can be. You click the dollar sign there. Ah. Chào các bạn, trong video hôm nay, mời các bạn cùng theo dõi những hình ảnh flycam mới nhất, cập nhật tiến độ thi công và những diễn biến mới nhất tại công trường cầu Phước Khánh thuộc dự án cao tốc Bến Lức - Long Thành. Cầu Phước Khánh bắc qua sông Lòng Tàu, kết nối khu vực Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh với thành phố Đồng Nai. Đây là một trong những cây cầu dây văng có quy mô lớn và kỹ thuật thi công phức tạp nhất cao tốc Bến Lức - Long Thành. Công trình có chiều dài gần 3,2 km, mặt cầu rộng gần 22 m, được thiết kế với 4 làn xe lưu thông và 2 làn dừng khẩn cấp. Với tiến độ hiện tại, cầu Phước Khánh đang tiến rất gần đến thời điểm hợp long nhịp chính trong những ngày tới, góp phần đưa tuyến cao tốc Bến Lức - Long Thành tiến gần hơn đến ngày hoàn thành và đưa vào khai thác đồng bộ. Ngay bây giờ, mời các bạn cùng theo dõi toàn cảnh công trường và những hình ảnh
flycam mới nhất về tiến độ thi công cầu Phước Khánh. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên để lại một lượt thích, đăng ký kênh và chia sẻ video để ủng hộ mình nhé. Vinhome Green Paradise Cần Giờ 2.870 hectare không còn trên giấy tờ nữa, và bây giờ Vinhome Green Paradise Cần Giờ của Vingroup đã thể hiện, đã thành hình như thế này. Và vị trí của Phước Sửu đang đứng là một khu gọi là khu ánh sáng và thiên đường xanh, và một cái vị trí rất là một con nút chạm nữa thôi là chạm tay đến Vũng Tàu trong tích tắc, và vị trí mà thiên đường xanh không số dọc theo bờ biển đã hình thành, và có thêm 20 mét cung đường lánh biển cũng đã hình thành rồi. Sau này là sẽ là một rặng dừa và bờ cát trắng để các chị và các bạn có thể là khám phá toàn bộ cái bãi biển tự nhiên tại Vinhome River.
nhà nên không thể đuổi bạn đi. Một khoản tiền dù ít hay nhiều nhưng đủ để không phải cúi đầu để nhờ nhà. Một sức khỏe tốt vì chẳng ai có thể mình thay cho bạn được. Và quan trọng nhất là một tâm hồn rộng mở để dù cuộc đời dài hay ngắn bạn vẫn sống trọn từng ngày. Hãy tin vì thời gian không còn nhiều nữa. Tuổi già không phải là một gánh nặng mà là cơ hội để ta sống cho chính mình. Hãy ăn những món ăn mình thích, ở những gì mình yêu, đi đến những nơi mình muốn. Đừng có hà khắc với bản thân. Trẻ thì ta dựa vào cha mẹ, trưởng thành ta dựa vào chính mình. Về già ta là đứa con, ta dựa vào ai? Cả đời dù muốn hay không vẫn chỉ có thể là bản thân ta mà thôi. Hãy giữ cho mình một Chịu hạt mưa rơi, không hạt nào rơi nhập chỗ. Vậy mà 1.000 cái khổ rơi đúng một chỗ vào tôi. Em ở trên trời vì mê trai đẹp nên rơi đầy xuống đây. Chịu hạt mưa rơi, không hạt nào rơi nhập chỗ. Vậy mà 1.000 cái khổ rơi đúng. Сегодня со мной произошел несчастный случай. При мытье окон я мыла окна с внешней стороны, там, где дверца не открывается. Встала коленкой на подоконник, рукой потянулась, чтобы помыть дальний угол окна и упала вниз на землю. Я беременна, жду девочку. Ребенок жив-здоров на 30-й неделе. У меня нет ни одного перелома. Отделалась легкими ушибами. Со мной в тысячеконечно обращаются как в хрустальной вазе. Меня полностью обследовали, сделали УЗИ, сказали пол. Chào cả nhà mình. Phía trước là nút giao Phước Thiện, đường phố sông Sâu. Do đó, mình thấy chưa được triển khai, có thể việc triển khai chỉ được diễn ra trong giai đoạn tiếp theo. Vành đai 3 đi xuyên tại đô thị Vinhome Grand Park. Khu vực này là cửa khẩu Sa Lắp số 3, phường Long Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Trong đoạn ghi hình hôm nay, ban TV sẽ cố gắng ghi hình về đến giao nhân trạch xem tiến độ vành đai 3 đi trên cao đến đâu và liệu có kịp bàn giao đưa vào khai thác tạm trong 30 tháng 9 này hay không. Đoạn này gồm 3 gói thầu xây lắp chính, gồm gói thầu xây lắp số 1, số 2 và gói thầu xây lắp số 3. Hiện tuyến chính vành đai 3 cơ bản xong phần thạch nhựa, đơn vị đang tập trung thi công khi chậm đỡ, chiếu sáng phần đường lắp đặt và giải phân cách bắt đầu di chuyển để thi công cho tuyến đường này. Đơn vị hiện đang tập trung thi công đường song hành trái và song hành phải.
năm 2027 tàu triển khai khởi công. Cái ông Gò Công là kết nối từ giao cạnh 2 cái đường xa lộ Hà Nội với xa lộ Đại Hà rồi đến Vành Đai 3 và từ Vành Đai 3 đi qua cầu Long Hưng kết nối về lại quốc lộ 51. Behind the shared values visa bill that went through the Russian Parliament earlier this year. Timur, welcome to the show. Glad you can make it. Yes, well, thank you very much. Thanks for inviting me. It's my pleasure and my honor. If you could tell the audience a little bit about yourself. Some people know you that are listening to this. The majority don't. So if you could tell about yourself, and then we could talk about what the immigration scene for Russia is these days from the West. Well, I've been practicing immigration from 2001, that's a long time ago. Mostly before, I would say, COVID and national cooperation, assisting big multinational companies in Russia to bring their white collar personnel, like top management. I work with 700 big companies that operate in Russia. You can name it, all the big brands. But then once COVID started, we saw the trend that foreigners from the West mainly wanted to move to Russia not for the reasons to increase the money or be expats, but they want to move as families. Yeah. And then once current events started, the conflict with many Russian governmental officials, representatives, there is a trend who want to move to Russia. Yeah, we need to take the chance and the advantage of the fact that foreigners want to move to Russia from the West. We need to bring them to Russia. And the first people who say was, good. Leave. Close it down. Look, I mean, my feeling is the best thing that could happen to Europe is the United States leaves NATO. Honestly, the U.S. isn't protecting NATO. The U.S. is occupying Europe. It occupied Europe after 1945, and it has continued to occupy. Welcome back. We have the great pleasure of being joined today by Professor Jeffrey Sachs. So thank you very much for joining in. Of course, always great to be with you. So the NATO summit in Ankara is over now, and well, it's been, let's say, interesting. That is the militarism and also the hostility against NATO's enemies was seemingly dialed up. And even within NATO, there were great tensions. Trump, which is also known as Mark Rutte's daddy, turned out to be quite a deadbeat dad. He's very abusive against his so-called allies in Europe. Again, quite incredible to watch. I want to get your take, though. What did you take away from this NATO summit? I think basically the NATO alliance, as it were, is mostly in disarray. This is not a serious group, not seriously strategizing. It was 2 days of Trumpisms. He's absolutely mentally unstable. We can normalize it. We can laugh about it. We can
say that it's a tactic. He's really something awful, and everyone plays along with it. So you watch 2 days that are quite bizarre. He says that Spain is awful. We should cut off all trade with Spain. Spain's response is, we have very nice relations with the United States. All is well. We had a charming chat. The United States president says, basically, Greenland needs to be ours. Okay, that's fine. No, it won't be. This is not really an alliance right now, and these are not meetings of serious people, I'm sorry to say. Of course, a lot of the talk was about military spending, and it's a club to encourage everybody to spend more, especially on U.S. weaponry, and to talk about war. But there used to be a time when great issues were discussed in a serious way, and that time is long over. The United States is basically without leadership. It flails around. Trump, as I said, is obviously the emperor without clothes, and I would say that this is just bizarre life. Every day is something bizarre, and that's maybe Trump's survival tactic. Every day crowds out the day before, and now we're on to the renewed fighting with Iran, and the NATO meeting will soon be forgotten. That's my basic take. But it's not harmless. It's a whole Western world that is pretty much adrift, without a strategy, quite nasty, engaged in a lot of deadly war, without anyone seemingly aware of the real risks of all of this. These people distinguish themselves by and large as being fools. For the US president to refer to the Iranian negotiators as scum, it's quite extraordinary that this has become the new normal, if you will. But also the rhetoric against. Yeah, sorry, go ahead. I was just going to say that the fact that this is normalized, that we shrug and, well, that's just Trump, is not an adequate response to this. We are in hot wars. They're extremely dangerous. People are being killed in large numbers. Life is not a joke, but it's treated as a shrug or a joke, and it is not. So it's on the one side quite serious, but the serious point is that nothing serious is actually discussed by these people. Nothing honest, nothing serious, and that is shocking in a world at war. And well, the European leaders, they continue to call for deeper strikes into Russia with their own weapons, based on their own intelligence and targeting. And the objective is apparently to force the Russians to the negotiation table. But this is by European leaders who still, after 4.5 years, still boycott diplomacy. So it's quite strange, and no one seemingly can call them out, because nobody wants to be seen as being pro-Russian by referring to objective reality. But now we see the American side as well. Marco Rubio argued that attacking Russia will help to advance peace. Trump made a casual reference to imposing a no-fly zone, and also, of course, they will now allow the licensing of Patriot missiles to be manufactured in Ukraine. Is the U.S. now getting into this war again, or deeper into this war? Because this is very different than the rhetoric we saw from Trump after his taking over power. Mới đăng video à? Mới đăng video đấy. Chúc em bữa chiều an lành nha. But the American wars are driven by the military, industrial, digital complex.
think it's important to add digital now because big tech is absolutely a party and a profit center of these wars. And when Trump would take any kind of move to find a diplomatic solution, Mời em ha. most of the U.S. political class, most of Có Washington, một like. in both Thêm một houses like nữa. of Congress and throughout the Pentagon, maybe not the generals so much, but a lot of former generals who are now in the military contracting companies, they strongly objected, and then Trump would change course because he's a weak and Like thêm một foolish chút man nữa về ăn to cơm. begin with, and he does not have a strategy, and he does Yes, not what's up? understand the job that he has almost at all. So I would say, Glenn, that you could say that there was a change of rhetoric because Trump thought it's just fine that the war is escalating. Yes, Trump said, whether it's meaningful or not, that Ukraine will be able to produce Patriot missile systems and so forth. But the truth is that rhetoric never went away in Washington. Trump seemed to be trying to chart a slightly different course, but it was always ineffectual. It was always bouncing around back to sanctions and deadlines and threats to Russia. So this latest round is not some kind of decisive turn of U.S. policy. Basically, the U.S. government and I would say the governments of the major countries are driven by a profit center war machine. This is the dominant part of U.S. politics. It would take a strong president with a clear vision and a capacity to talk to the American people, other than in idiotic posts on Truth Social, to be able to make a change, because the president would have to talk over this powerful lobby. Trump can't do that. He doesn't have much interest in doing it. Silicon Valley, especially led by the likes of Palantir, but almost all of big tech right now is making a lot of money putting its new models to work in these wars. They like these wars because they also get to test their weapon systems. They get to upgrade the systems. They get big military contracts and so forth. So what happened in the last couple of days is, I would say, par for the course. And the fact that Trump failed to end the war as he promised he would, the war in Ukraine, with the phone call and within 24 hours, is a sign of the underlying dynamics of U.S. politics on the one side and the sheer incompetence, ignorance, and foolishness of this man on the other side. He can't really do anything that reaches a level of strategy as opposed to hourly tactics. Tactics he can do hour to hour, though not consistently, but strategy he's unable to do. Well, Mark Rutte, the NATO Secretary General, seemingly threw NATO's weight behind the US war in Iran by arguing that this America's decision to go back to war against Iran was totally justified, and essentially giving his full support. However, it also sends a very direct signal to the Russians that is that NATO is not talking about peace anymore, only war. And we saw now that the Kremlin spokesperson, Dmitry Peskov, was arguing that, well, before this summit as well, that the special military operation it has now become a war because of NATO's involvement.
there doesn't seem to be much effort anymore to prevent this march towards World War III. But I did want to ask you, though, how do you see this statement by the Russians? How will this change? Have they given up on the U.S. diplomacy? Do they see it as a fraud, like in Iran, or how do they make sense of these new developments? I don't think anyone in the Russian leadership gives any heed whatsoever to the U.S. or to U.S. diplomacy. I think that they try not to antagonize Trump unnecessarily, but nobody in the Russian leadership is expecting Trump in any way to play a decisive or even an active role in stopping this war. That's over. I think they had some hope early on, but I think what's happened proves Putin's famous adage from a 2017 interview when he famously said that he had by then worked with several presidents. They come into office with ideas, but then men in dark suits and blue ties and briefcases come and explain how the world really is to these presidents, and you never hear of those ideas again. So Putin had a lot of experience, and I've spoken to Russian leaders over the years. They have a lot of experience knowing that presidents come and go, but the U.S. Security state, the military-industrial digital complex, is the deeper part of American policy. So I don't think that they ever absolutely were betting on the U.S. to resolve this conflict, but I think they were hoping that maybe Trump would do something, and I think that they put some effort into that the first year. But by already the end of 2025, I think they had really given up on this. And the statements that they're making now are basically, again, not to go out of their way to antagonize Trump, but on the other hand, are very clear to say we're basically at war. We don't think diplomacy is going to solve anything. We're going to win this war. And I think Russia has largely already for years, but certainly now given up on the West, so-called, meaning the European Union, Britain, and the United States and Canada, and it views its future basically as a Eurasian future and a future with other parts of the developing world as well. And my view is that that's essentially China's view. It's essentially Iran's view. It's essentially the view of Chào chị most Lê. of Eurasia outside of Quý cần vui vẻ chị. Europe. And this is, I think, where we're heading, which is a Western world which is dug in to try to protect ancient and disappearing prerogatives and advantages that they don't have anymore, and the rest of the world saying Dạ, cảm ơn we chị don't Miên expect Lê. Chị anything Miên from Lê, you chào cả nhà. except maybe Chúc sức khỏe war, cả nhà. and we'll beat Buổi that tối bình an. if necessary. Of course, the disaster in all of this is that the war kills vast numbers of Ukrainians. It solves absolutely nothing, and there is no way possible for Russia to be defeated other than bringing us to nuclear war, because Russia is not going to surrender to strikes of Western support into deep Russia. It's going to escalate, and if pushed hard enough, and if those strikes were costly enough, it will escalate to nuclear war. And so the whole idea of these Western governments is a kind of profound ignorance and gratuitousness and recklessness that is astounding. Now, one thing
that should give us some perspective and pause is that all of these governments, Trump, Macron, Merz, all of them are unpopular. Tin tức The publics in the đang United States họp and tại Europe don't want Ankara của Thổ these Nhĩ Kỳ á. wars. They don't want the military escalation. The latest Gallup Chê poll showed the giải quyết Ukrainians want giải quyết this không được war á, mày to không lên end, bình luận. even if it means the kinds of concessions that would end the war. This is very clear. So what we have is a class of political leaders that operate in an anachronistic way, believing in Western dominance and Western power, not understanding the changes of the world, and not following or understanding their own public opinion. So there are, I suppose, Ông này three là ông ways giáo that sư all of this Jeff can Sharp á, in the end. One is that Russia nổi tiếng can ở bên phương outright Tây á. achieve its military objectives. This is certainly quite possible. Ông nào ông yêu chuộng hòa bình đó. Some would say quite probable. The other is that this Yeah, escalates yeah. to a nuclear war. I think that this is absolutely possible because we are led by the most incompetent people imaginable right Đừng now, có đùa from với Trump and Nga, Merz and nếu Macron, many quá others. là And thế the giới này third không có ổn. is that finally these warmongering governments Đừng có and dạy dỗ. warmongering lobbies are thrown out by publics that are completely disgusted by them. Dân Nga cũng So có muốn cuộc Merz's sống mà approval mấy rating is at an ông quyết all-time định low for có German đúng. chancellors. The same with the Tối ngày cứ President bơm đạn Macron. hoài. Trump's approval rating somehow still is above 35%, but it's under 40%, and his disapproval rating is around Việt Nam mình thì 60%. được, And Việt we Nam have mình thì an election khỏe, coming hòa up bình that khỏe. if it's Đấu actually tranh bây giờ được hòa run bình rồi. fairly and counted fairly is still with all of the shenanigans going on, and there are many Cái of này là them cuộc chiến in all của of the Nga với Supreme thế giới Court phương Tây. rulings in Trump's favor, still likely to put Thế giới phương Tây the nó đang suy opposition thoái. into a majority in at least one of the houses of Congress. So maybe, just maybe, our very weak and seemingly failing democratic institutions could end up being a check on this quite miserable political class that we have, and that would be the peaceful way out in the end. Nga mình Like chỉ có to làm see ăn that, thôi, but làm it ăn kinh appears tế that the thôi, worse the người dân war sống trong goes, hạnh phúc hòa bình thôi. the more they rely Yeah. on the war. That is, when the economies of Europe gets weaker, they look towards more militarism for economic and technological development. Tại vì When nó đang suy our thoái á, cái leaders giới lãnh đạo lose chức vụ support chức from the cao public á, because of the war, they của then phương use the Tây war á, to nó crush dissent by essentially dismissing nó all kiểu như nó opposition as ngụy being, ngụy tạo chính trị á, nó diễn á, pro-Kremlin nó diễn chính conspiracy. trị á, And also when we see không the có West fragmenting, we hear không that có quyết we sách về kinh tế essentially cho get người the dân message mà that cứ fighting Russia is the diễn new kịch unifying chính idea. trị So nói it's, Nga là kẻ thù không à. I don't see the course correction just yet, but diễn á. Glenn, I think all of that is exactly right, of course, except that the public is not being Nó pulled làm ăn kinh tế đâu có along. được đâu, tiền đâu In mà France, làm đầu tư, with Marine Le cái Pen lụm tiền now ngân sách contesting của mỗi quốc the gia nó mua presidency vũ khí next nó year, chơi không à. that Nó làm will đâu become sản xuất đủ vũ khí France's đâu, major nó thua political cuộc rồi mà nó drama, không chịu nhận, not Ukraine, nó bật tẹt in nó diễn. Russia with the AfD surging in the polls and saying that Germany needs a Nước Nga hiện completely đại lắm á, different approach đừng có based đùa, on nước Nga hiện đại lắm diplomacy á. vis-a-vis Russia. That is a Nước Nga bây potential giờ á break. Nga, And in the ở United ngay States, ngay the các overwhelming ngay opposition of the ngay public đất nước của nó to là y Israel chang Trung Quốc vậy đó, and hiện đại lắm. have been genocide in Việt Gaza Nam mình and cũng y now chang to vậy the đó, cũng war hiện in đại đó. Iran is also Kinh tế làm ăn mà nó vừa đánh vừa làm kinh change tế in mà direction in đâu có thua gì ai American đâu. politics. I grant you, none of this is simple. Mấy ông này ông đi qua Because Nga, mấy ông về lại về lại Mỹ, mấy ông bình luận mà, rồi mấy ông mới có bức tranh toàn cảnh về nước Nga, về thế giới phương Tây, về thế giới của
ở bên Mỹ á, mấy ổng mới bình luận operating chính xác được. mouthpieces for Ông a đưa ra bức tranh much toàn cảnh, ông deeper bình luận lên cho mình hiểu. set of narrow Mà dân interests, của nó đâu có but thông tin quite đâu, nó powerful bị narrow interests. But bị I ngáo thông think that tin it is mà, đâu phải như encouraging mình that đâu, the như Việt public Nam mình đâu. does Internet not mình ngon accept mà, this, and thông tin đầy đủ. that means that even with all of the absolutely clear resistance of the political class, and you're completely right on it, there's nothing that's Hiện đại, changing nó the nghe hiện đại dynamics lắm. within this group of Nó đùa politicians. nước Nga. But what might change it is political defeat by outside parties that are tapping into Mình mua dầu á, mình xài dầu á, được á, có dầu ngon lành thì cũng mua của Nga I know you đem have to về run, chứ so I đâu. can just ask a Mình very ổn định thị quick, trường brief đó. question. That is, Mình the ký absence of strategy, hợp tác as you với said, is Nga đó, quite mình mua khí, evident. mua But dầu khí về đó, mình what do you chứ think mình are làm the đó. objectives now Mình mới ổn of định kinh the tế mình. Americans and Mỹ có bán versus the đâu. Europeans in terms of Mỹ nó bán giá trên their trời main không sao mua. rival, as we saw at the summit, which is Russia? What is it that they actually want to achieve here? Is it simply to bring the Americans deeper into the war, or how are you reading this? Nó lúc nào nó cũng nói Because đồ của nó it tốt không, doesn't seem nói gì nó rational cũng to ngon push lành this nhất thế hard giới for không. war with the world's Nghe largest lời nuclear lời power. ông tổng thống nó tiêu sinh mạng. We should, of course, Ông start diễn from the á, proposition that since ông diễn bị dân á, 1945, ông diễn cho mình ngu and luôn. certainly since Thực tế là 1991, không vậy đâu. the supposed end of the Cold War, the deep state or military-industrial complex intention Dạ mình với nước has Nga là anh been em to mà. weaken Nó Russia sẵn in sàng any giúp mình á, opportunistic way Nga possible, giúp mình không to á. support whatever insurgencies on Russia's periphery, to surround Russia in the Black Sea with NATO enlargement, to try to create unrest by so-called economic Bây giờ mình mua tools, đồ của tụi the nó là unilateral đồ sanctions, nó mắc, the nó mắc bạc cố confiscation of luôn mà nó sản Russia's xuất có được money đâu. and so forth. And I Lo don't nó lấy think tiền đó, nó đâu those có chịu goals have làm kinh changed tế đâu, lo lấy in, tiền đó, nó again, mua vũ khí nó đánh the không mà. basic driver Rồi Nga, of Trung Quốc là foreign mấy nước phương policy in Nam the giờ lo United làm kinh States, tế the không thấy không? CIA, Ai cũng có cuộc sống an bình, hòa bình hết. the military contractors, and now the Palantirs and others of the world. They don't count lives. They don't count money. They are out to sell their goods. And if the U.S. goes broke in the process, that's just fine. We've created a class of warmongering billionaires that speak publicly about how important these wars by the Western world are. So this is really our ongoing situation, and it is the basic motivation that is either going to drive us to complete disaster, which is brewing right now, or to some kind of break in the politics, because the public can finally is able to use the tools of democracy to make their views heard. Admittedly, that hasn't happened. And the United States, for decades, policed Western European politics to make sure that no anti-American politics could survive. And that kind of policing continues until today. But I would say most of our Western countries are in political crisis right now because of the divergence of the dominant interests of class interests of this militarized state and the broader public opinion, which understands that this is a disaster. So I think we will continue to flounder. Nó là cường quốc mà, Nga, Trung Quốc là cường quốc mà. Anything sensible, any direction. Có làm được gì đâu, Mỹ giờ đâu có làm gì được với Nga với Trung Quốc đâu. Đang thua thiệt với Trung Quốc với Nga chứ làm được. Nga Trung Quốc hợp tác. And less relevant actually, except that he loves to dominate the media, and the media love to pay attention to every idiotic utterance of this man. Well, Jeff, thank you so much for taking your time. And yes, I know you have a busy day there in Uzbekistan, so thanks again. Great to be with you. Thanks. Yes. Thank you.
xuống luôn.